Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm chăm lo xây dựng quân đội vững mạnh, dựa vào dân. Sáng nay ngày 28 tháng 8 tại Hà Nội, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm, Bí thư Quân ủy Trung ương chủ trì hội nghị với Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương về việc thực hiện nhiệm vụ quân sự, quốc phòng từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng đến nay. Cùng dự có Thủ tướng Phạm Minh Chính, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, các Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Phan Văn Giang, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Lê Minh Hưng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú, các Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam Trịnh Văn Quyết và Chánh Văn phòng Trung ương Nguyễn Duy Ngọc phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm đánh giá cao, chúc mừng những kết quả, thành tích của Thường vụ Quân ủy Trung ương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng và cán bộ, chiến sĩ toàn quân đạt được từ đầu nhiệm kỳ đến nay. Bày tỏ tán thành với các nhiệm vụ, giải pháp trong báo cáo của Quân ủy Trung ương và phát biểu tham luận của các đại biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm khẳng định quân đội có vai trò quan trọng trong giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và phát triển đất nước, nhấn mạnh bảo vệ Tổ quốc là nhiệm vụ trọng yếu của quân đội. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm nêu rõ, quân đội phải được quan tâm xây dựng vững mạnh về mọi mặt. Đề cập về những nhiệm vụ, giải pháp đến năm 2025, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm yêu cầu Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tập trung thực hiện tốt chức năng tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước về quân sự, quốc phòng, chủ động nhạy bén nâng cao năng lực nghiên cứu, dự báo, có đối sách xử lý linh hoạt, hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ, phối hợp triển khai hiệu quả nghị quyết Trung ương 8 khóa 13 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, các chiến lược, đề án, dự án, hệ thống pháp luật về quân sự, quốc phòng. Chủ động nghiên cứu, đề xuất ban hành các chủ trương, chính sách, pháp luật về quân sự, quốc phòng, đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc cả trước mắt và lâu dài. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm nêu rõ quan điểm toàn quân cần tiếp tục nhận thức và quán triệt sâu sắc hơn nữa việc thực hiện đường lối quốc phòng toàn dân, chiến tranh nhân dân, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới với quan điểm dựa vào dân, dân là gốc, là trung tâm, là chủ thể, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về quốc phòng ở tất cả các cấp, phối hợp triển khai cụ thể các giải pháp xây dựng, củng cố nền quốc phòng toàn dân, phòng thủ quân khu vực phòng thủ các cấp vững chắc. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm cũng yêu cầu toàn quân thực hiện tốt chủ trương kết hợp quốc phòng với kinh tế với quốc phòng, đặc biệt chăm lo xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị, Đảng bộ quân đội thật sự trong sạch, vững mạnh, gương mẫu, tiêu biểu cả về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ, giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với quân đội. Trong đó, Đảng bộ quân đội phải làm gương, làm mẫu về mọi mặt trong toàn Đảng. Tiếp tục chủ động phối hợp rà soát, cụ thể hóa chủ trương của Trung ương về cán bộ và công tác cán bộ phù hợp với đặc thù quân đội, xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên theo tinh thần 7 dám đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ. Tích cực đổi mới, nâng cao chất lượng công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, thông tin, tuyên truyền, thực hiện nền nếp, hiệu quả công tác thi đua, khen thưởng, phong trào thi đua quyết thắng gắn với học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh. Trước đó, đầu giờ sáng nay, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm và Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác và lãnh đạo Bộ Quốc phòng đã trồng cây lưu niệm trong khuôn viên trụ sở Bộ Quốc phòng.